Phút này đây, tôi nhìn ra khung trời xanh bao la, những đàn chim vô cánh bay xa. Ôi thế giới tuyệt vời. Phút này đây, khi ngọn lửa đang bùng lên trong tim, phải tự tin và đừng mãi đứng yên. Thế giới bao la vẫn gọi mời. Vượt ngàn trùng núi cao vực sâu, bỏ lại khó khăn đằng sau, tương lai ấm.